thập cẩm thôi. Dạ lấy thập cẩm. Thập cẩm thì đủ món cho đẹp ha. Dạ. Dạ. Tế dầu tỏi, nước me, rau răm nè, tắc. Bơ vậy thích là cuộn sẵn thôi. Có qua cạnh 3 giờ sáng đâu phải đi bấm 2 bánh mì đâu. Sau khi ra nhà từ 1 giờ sáng đến 2 giờ sáng không mà. Lúc tôi về rồi ăn tiếp luôn. Ăn thêm 2 gói mì. Con nghe nữa. À, con nói này con nghe nào. Con nghe nào. Được chưa con chưa nhá. Đấy, có vẻ tầm tạm nó cho đẹp ha. Con mở đây đây hả? Con mở ra. Gấp lưng rồi gấp lưng. Đấy. Này này quay đẹp. Rồi, cái này là chúng nó thảo ha. Một súp tu thường, một bắp thảo với một bắp heo. Rồi con cứ quay từ từ. Chờ có tí nhá. Không đi chung tôi đi chung. Không heo không?
Thảo. Con rau con cay. Rồi có tí nha. Không rau không cay phải không? Hoài. Này rau cay đầy đủ không? Cái này nó cao ông thở vậy em gì đó Kêu con rau con cay không? Rồi cô nghe rồi, chờ có cái cái gì nó thảo gì. ốc heo. Có con quay làm gì đấy? Dạ con làm bên ẩm thực đường phố. À, xem được cô làm có an toàn không phải không? Dạ quảng cáo cho Đây cô. nó đi. Bán đi cho chú đi hết này. Không ngon, đúng không? Thế này về các con ra chuẩn bị nó là tặng cô có làm cái gì không phải không? Dạ. Thế này các con nó chuẩn bị không? Xong rồi về xong các cô có làm gì không phải không? Dạ không, cái này là con làm cho cái kênh du lịch Việt Nam á. Con rau con cay. Quảng bá du lịch Việt Nam. Không ngò phải không con? Con rau trời. Ta không rau con cay mà nó để rau rồi. Ba đi cháu này ba đi con nè. Phải. Đi lộn chú ơi. Rất ok nè. Lắm đó. Rồi, nói con 15.000. Há ra chụp đâu đẹp. Dạ Ở không đất cô sao. mới không này? Bóng cô. Ăn mắm nêm nha. Dạ. Bạn ớt nêm không? Dạ có. Bạn ăn tương hả? Dạ. Gọi lấy một dĩa hai con. À lấy con một dĩa thôi chứ một phần rưỡi chú. Ê một phần rưỡi. Quay lên chơi vậy con? Dạ đăng YouTube cho cô làm món ăn đường phố để người ta tới chỗ cô à. Coi cái nhóm nào? Dạ bên anh Minh Phúc đi. Ủa sao cô coi cái nhiều đó sao cô không biết ta? Cô có Zalo các bạn con ra con gửi cho cô. Có mà. Cô là Vinh Lê. Có bán hàng ngày chủ nhật cũng không có bán nha. Dạ. Rồi.
Đi hết không? Dạ có. Dạ quay quá. Nói chung là hũ xạ tự nhiên hơn thôi, đóng diễm cả diễm mà phải lợi. Quay góc độ nào đấy. Cúc nấu cũng lọc tí. Quay vào đây Con mẹ dưới kia. Ủa, dưới kia. này con bé dưới phải không? Em gái bốc đẳng. Đó luôn. Quay về còn chọn lựa cắt lọc nữa. Cô bé Diễm hả? Cô gì bé Diễm ta nổi cho đẹp vậy. Bé Diễm thì nào bắt cháu ngoại bé Diễm. Thì là cái gì mày điện tao mua giùm cho. Rồi ghế vào chứ bạn. Đây, đây. Tôi chăm nghe hả? Bạn thân cái chị mà thân ai nấy lo. Anh trai có yêu được không? Anh lấy ăn cơm còn. Rồi có thêm gì? Nè nè nè. Có ăn cách mỡ không? Ăn cách mỡ không? Có. Dạ. Đánh lộn đó. Làm gì làm cha?
vô mà hỏi hộp vô mình. Bữa trên cũng ngồi Ngồi trong đó. Nó có cái sân Ngọc Minh không? Có rồi, phải không có? Đó phải chạy rồi đấy. Út nói gì ạ? cũng bia luôn nói vào bia Ông nói gì vậy? cái ai quên cái hỏi mày đâu rồi hả một bảo nhiều là bình thường rồi vô chọc vô Cái nào không ấy mà con thấy sống sống á, con dẹp dẹp giấy là bị như vậy. Trái trái. Cái nhiều quá ngưng lại chút xíu. cái con nhỏ đi bên nước ngoài nó nhớ sớm liền nhớ quán cơm kia màn kia nó thấy trả lời thì nó chảy được cái bông này em nè biết hoài đâu biết là ra đây nè Đấy nha. Mai cầm lấy. Mai chiều qua lấy cho. Bỏ dây leo rồi đó, giờ bỏ đập bên đời chốt. Có còn loại làm thẳng rồi. Nước mắm chơi kìa. Ủa, nghe đó là
cứ làm bình thường. Có duyên hẹn gặp lại. Làm 2 phần chung luôn nha. Ừ.
chú đằng kia rồi hỏi anh uống nước gì. Quảng cáo trật tự là hốt chú chết mệt luôn á. Thì con giới thiệu qua app cũng được, miễn sao chú bán được rồi. Dạ. Đúng không? Dạ. Giờ chỉ qua đây ha nào ha này kia chạy xuống mua thì hiểu không? Dạ 2 trứng nướng mẹ, 2 trứng nướng quá. Rồi. Gì con? Đó, có này có nữa không? Đây có đâu? Có đem ra cho chú nha. Rồi, xong. Làm gì? Con đang lên YouTube đó chú. Là con là rau muối đầy đủ đúng không? Dạ.
Rồi chờ chút xíu em nha. Em có lấy muỗng à? Rồi. Nha, chào. Nướng 2 cô đường cho bé này về luôn. Có đường đâu rồi? Đó, bỏ quả luôn. Mấy cái bột có đường nha. Có rồi. Sao giờ chị sao? Chị là sao? Chị là đâu đưa sổ gì? Đưa lại chú Thuận nó đưa cuốn catalog cho mẹ. Cái cuốn hồi sáng mẹ đưa Lưu Lộc đâu? Chính là được rồi. Cho ai anh ơi? Chính là hai chờ em hả? Bốn nướng, 2 cô. Rồi nè. Rồi đi thôi. Con gái bảo nó mua cho bà. Bởi vậy hồi tối mẹ tôi nhìn bà có ra đâu. Hả? Đúng rồi.
mà đi coi rồi.